Với lý do tiếng ồn tại thành phố Hồ Chí Minh quá lớn, người dân tại thành phố này đã gửi kiến nghị lên Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đề nghị là ra lệnh cấm người điều khiển phương tiện bóp còi xe bừa bãi như hiện nay. Nhận được đề nghị này, Bộ trưởng Đinh La Thăng đã giao vụ an toàn giao thông chiếu theo các quy định hiện hành và nghiên cứu xem xét điều kiện ban hành quy định cấm bóp còi xe bừa bãi nếu phù hợp với thực tế và quy định của pháp luật. Luật Giao thông Đường bộ năm 2008 đã quy định nghiêm cấm một số hành vi như bấm còi rú ga liên tục, bấm còi trong thời gian từ 22 giờ đêm đến 5 giờ sáng, bấm còi gây mất an toàn giao thông, trật tự công cộng. Nghị định số 171 của Chính phủ quy định phạt tiền từ 100 đến 200.000 đồng đối với người điều khiển xe ô tô và 80 đến 100.000 đồng đối với người điều khiển xe máy nếu bấm còi hoặc gây ồn ào, tiếng động làm ảnh hưởng đến sự yên tĩnh trong đô thị và khu đông dân cư trong thời gian từ 22 giờ ngày hôm trước đến 5 giờ sáng ngày hôm sau. Vụ an toàn giao thông khẳng định, hiện nay các quy định pháp luật đã đủ để xử lý hành vi này.